Nhìn lại lần đầu gặp gỡ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, hai người chẳng có chút rung động nào, khung cảnh thật ngượng ngùng. Trong giới giải trí Hoa ngữ, nhắc đến chuyện tình của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, công chúng thường nhớ ngay đến hình ảnh một cặp đôi vàng, từng khiến bao người ngưỡng mộ. Nhưng ít ai biết rằng, lần đầu tiên họ gặp gỡ, cả hai lại chẳng hề có chút rung động nào, thậm chí khung cảnh khi ấy còn vô cùng ngượng ngùng, khó xử. Năm đó, Triệu Lệ Dĩnh vừa bắt đầu tạo dựng tên tuổi với những vai diễn ấn tượng, trong khi Phùng Thiệu Phong đã là một nam thần quen mặt với nhiều dự án đình đám. Cơ duyên đưa họ đến với nhau không phải trong một buổi hẹn lãng mạn, mà đơn giản chỉ là một buổi họp mặt do một đạo diễn tổ chức để bàn về kịch bản phim mới. Khi Triệu Lệ Dĩnh bước vào phòng, cô thấy Phùng Thiệu Phong đang ngồi ở góc, gương mặt điển trai nhưng ánh mắt lặng lẽ, như thể không hề để ý đến sự xuất hiện của cô. Còn Phùng Thiệu Phong, khi nhìn thấy cô gái nhỏ bé ấy, anh chỉ khẽ gật đầu xã giao, rồi tiếp tục trò chuyện cùng ekip, không có cái bắt tay nồng nhiệt, không có ánh nhìn say đắm, cũng chẳng có nụ cười bẽn lẽn. Tất cả chỉ là một sự xa lạ lịch sự. Trong lòng Triệu Lệ Dĩnh khi ấy, cô nghĩ thầm, anh ấy nổi tiếng như vậy, chắc chẳng để ý đến mình đâu. Còn Phùng Thiệu Phong, anh lại tự nhủ cô ấy trông đơn giản, mộc mạc, không giống tuýp người mà mình thường chú ý. Chỉ vài giây thoáng qua, nhưng đã mở đầu cho một khung cảnh ngượng ngùng kéo dài suốt buổi gặp. Hôm đó, trong buổi họp, mọi người bàn luận sôi nổi, chỉ có hai nhân vật chính của ngày hôm nay lại hầu như không nói với nhau câu nào. Triệu Lệ Dĩnh đôi khi đưa mắt nhìn sang, nhưng ánh mắt của Phùng Thiệu Phong lại lạnh nhạt, xa cách. Không khí ấy khiến cô cảm thấy như mình là người ngoài, dù thực tế họ sắp sửa hợp tác trong cùng một dự án. Còn Phùng Thiệu Phong thì lại thấy Triệu Lệ Dĩnh khá dè dặt, ít cười, khác hẳn với những bạn diễn nữ thường gặp. Buổi gặp kết thúc trong sự nhạt nhẽo, không ai chủ động bắt chuyện, không một dấu hiệu nào cho thấy sẽ có một mối quan hệ đặc biệt nảy nở. Thế rồi, duyên số lại đưa họ đến với nhau trong dự án phim sau đó. Ngày đầu tiên trên phim trường, cả hai vẫn giữ sự khách sáo. Triệu Lệ Dĩnh ngượng nghịu khi phải tập thoại cùng một người đàn ông gần như xa lạ. Cô nhiều lần quên lời thoại, còn Phùng Thiệu Phong thì chỉ mỉm cười nhắc nhở một cách nhẹ nhàng. Trong lòng anh lúc ấy, cô gái nhỏ bé này có chút vụng về nhưng lại toát lên sự kiên trì lạ thường. Trong mắt cô, anh vẫn lạnh lùng, nhưng đôi khi lại có cách cư xử dịu dàng bất ngờ. Sự ngượng ngùng vẫn còn, nhưng nó đã bắt đầu pha trộn một chút tò mò. Một lần, khi đang quay cảnh ngoài trời, trời bất ngờ đổ mưa lớn. Cả đoàn vội vã tìm chỗ trú, chỉ còn Triệu Lệ Dĩnh đứng loay hoay với đạo cụ. Chính lúc ấy, Phùng Thiệu Phong bất ngờ quay lại, che ô cho cô. Cô ngẩng lên nhìn, lần đầu tiên cảm nhận được sự ấm áp trong ánh mắt anh. Khoảnh khắc ấy rất ngắn, nhưng cũng đủ để xua tan bớt sự ngượng ngùng từ lần gặp đầu tiên. Dẫu vậy, khi đêm xuống, mỗi người lại về phòng riêng. Không có những cuộc trò chuyện kéo dài, không có những lời tỏ tình lãng mạn. Tất cả vẫn chỉ là một mối quan hệ đang ở mức bạn đồng nghiệp. Nhiều năm sau, khi đã trải qua biết bao biến cố, cả hai mới ngồi lại và nhớ về ngày đầu tiên ấy. Phùng Thiệu Phong bật cười, anh nhớ khi ấy, anh chẳng có ấn tượng gì đặc biệt. Em vào phòng, ngồi xuống, chỉ gật đầu chào, ai ngờ, người phụ nữ khiến anh rung động cả đời lại chính là em. Triệu Lệ Dĩnh cũng mỉm cười, lúc đó em cũng nghĩ, anh sẽ không bao giờ để mắt đến em đâu. Vậy mà cuối cùng, chúng ta lại trở thành một gia đình. Khung cảnh ngượng ngùng ngày ấy, giờ nhìn lại, hóa ra lại là một kỷ niệm đáng yêu. Nó chứng minh rằng tình yêu không phải lúc nào cũng bắt đầu bằng tiếng sét, mà đôi khi xuất phát từ những khoảnh khắc tưởng chừng vô vị. Có lẽ chính vì khởi đầu ấy mà mối tình của họ sau này lại đặc biệt đến vậy. Bởi tình yêu không đến vội vàng, mà từng chút một, chậm rãi bồi đắp. Sự ngượng ngùng khi xưa hóa thành một phần ký ức ngọt ngào. Khi nhắc lại, họ không còn thấy khó xử, mà chỉ thấy ấm áp. Bởi từ một sự im lặng xa cách, họ đã cùng nhau đi qua bao thăng trầm, để rồi nắm tay nhau trên hành trình làm cha mẹ. Câu chuyện lần đầu gặp gỡ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính là minh chứng cho một sự thật giản dị. Tình yêu không phải lúc nào cũng rực rỡ ngay từ đầu. Có những mối tình bắt đầu bằng cái nhìn say đắm, nhưng cũng có những mối tình xuất phát từ một buổi gặp gỡ đầy ngượng ngùng, không chút rung động. Thế nhưng, qua năm tháng, chính sự ngượng ngùng ấy lại trở thành chất liệu đặc biệt để khi họ nhớ lại, trái tim vẫn thổn thức, để khán giả thêm tin rằng tình yêu thật sự không cần một khởi đầu hoàn hảo, chỉ cần hai người đủ kiên nhẫn, đủ chân thành, thì rồi sẽ đi được cùng nhau đến những chặng đường xa. Trong những năm đầu sự nghiệp, Triệu Lệ Dĩnh chưa có hào quang rực rỡ như hiện tại. Cô là một nữ diễn viên chăm chỉ, thường xuyên nhận những vai phụ, chỉ dần dần mới được khán giả để mắt nhờ gương mặt sáng và đôi mắt trong trẻo. Phùng Thiệu Phong lúc ấy lại là một hoàng tử màn ảnh, đã có chỗ đứng vững chắc trong giới giải trí. Với gia thế và sự nghiệp, anh dường như thuộc về một thế giới khác so với cô gái nhỏ bé đang cố gắng từng bước như Triệu Lệ Dĩnh. Chính vì vậy,
Khi cái tên Triệu Lệ Dĩnh được nhắc đến trong buổi họp bàn kịch bản, Phùng Thiệu Phong cũng chỉ nghĩ đơn giản, một gương mặt mới, chắc sẽ chẳng có gì đặc biệt. Ngày hôm đó, căn phòng họp chật kín người, đạo diễn, biên kịch, trợ lý và nhiều gương mặt quen thuộc khác. Khi Triệu Lệ Dĩnh bước vào, cô mặc chiếc váy đơn giản, trang điểm nhẹ, nở nụ cười lễ phép. Phùng Thiệu Phong chỉ khẽ ngẩng đầu, ánh mắt thoáng qua rồi quay đi, không có lời chào nồng nhiệt, không có sự bất ngờ, cũng không có ánh sáng bùng nổ của một tiếng sét ái tình. Trong suốt cuộc họp, cả hai hầu như không nói chuyện trực tiếp, mỗi người đều chìm trong thế giới của riêng mình. Triệu Lệ Dĩnh cố gắng chăm chú lắng nghe, còn Phùng Thiệu Phong chỉ tập trung vào kịch bản. Khoảng cách vô hình ấy khiến không khí thêm ngượng ngùng, những người xung quanh thì bàn tán rôm rả, còn hai nhân vật chính lại chẳng tìm được một đề tài chung nào để mở lời. Trong lòng Triệu Lệ Dĩnh, cô có chút hụt hẫng. Trước khi gặp, cô từng nghĩ anh chắc hẳn là người ấm áp, ga lăng, sẽ dễ dàng tạo cảm giác thân thiện, nhưng thực tế lại khác xa. Cô tự nhủ có lẽ anh ấy không thích tiếp xúc với người lạ, còn mình chỉ là một gương mặt mới, chẳng đáng để anh chú ý. Còn Phùng Thiệu Phong, ấn tượng ban đầu về Triệu Lệ Dĩnh cũng hết sức mờ nhạt. Anh chỉ thấy một cô gái nhỏ nhắn, lễ phép, nhưng chưa có gì khiến anh rung động. Thậm chí, trong lòng anh còn nghĩ chắc rồi cũng chỉ là đồng nghiệp đi ngang qua đời nhau. Ngày đầu tiên trên phim trường, đạo diễn yêu cầu hai người tập thoại. Triệu Lệ Dĩnh lúng túng, nhiều lần quên lời. Phùng Thiệu Phong ban đầu chỉ gật đầu nhắc nhẹ, nhưng trong ánh mắt vẫn giữ khoảng cách. Những người trong đoàn nhìn vào còn trêu, có vẻ hai người chưa tìm được cảm giác ăn ý đâu nhé. Câu nói ấy càng khiến Triệu Lệ Dĩnh đỏ mặt, còn Phùng Thiệu Phong thì chỉ mỉm cười gượng gạo. Khán giả sau này khi nghe kể lại cũng thấy thú vị, ai mà ngờ một cặp đôi từng gây chấn động showbiz lại có khởi đầu, chẳng có gì lãng mạn như thế. Một hôm, trong lúc quay cảnh ngoài trời, trời bất ngờ đổ mưa, cả đoàn hốt hoảng chạy tìm chỗ trú. Triệu Lệ Dĩnh vì mải thu dọn đạo cụ nên bị kẹt lại. Khi cô còn loay hoay, một chiếc ô bất ngờ che trên đầu. Cô ngẩng lên, nhìn thấy gương mặt lạnh lùng của Phùng Thiệu Phong, nhưng ánh mắt lại có chút dịu dàng. Anh nói khẽ, đừng lo, cứ để đó, để người khác dọn. Khoảnh khắc ấy thoáng qua rất nhanh, nhưng nó gieo vào lòng Triệu Lệ Dĩnh một cảm giác lạ. Hóa ra, người đàn ông có vẻ xa cách kia cũng biết quan tâm. Nhiều năm sau, khi đã trở thành vợ chồng, trong một buổi trò chuyện, cả hai cùng nhớ lại lần đầu gặp gỡ. Phùng Thiệu Phong bật cười, anh thừa nhận, hôm đó anh chẳng hề có ấn tượng gì. Em bước vào, ngồi xuống, anh chỉ gật đầu chào. Ai ngờ, người con gái ấy sau này lại trở thành mẹ của con trai anh. Triệu Lệ Dĩnh cũng cười nhẹ, em cũng nghĩ anh quá xa cách. Lúc đó em tin chắc rằng giữa chúng ta sẽ chẳng bao giờ có một câu chuyện nào. Cả hai cùng bật cười, nhưng trong nụ cười ấy lại có sự ấm áp, bởi chính cái khởi đầu tưởng chừng vô vị ấy lại là nền móng cho một hành trình tình cảm sau này. Nếu như có một khởi đầu lãng mạn, có lẽ ký ức ấy chỉ đơn giản là tình yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên. Nhưng chính sự ngượng ngùng, khoảng cách và sự xa lạ ấy đã khiến câu chuyện của họ trở nên khác biệt. Khán giả khi nghe lại càng thấy gần gũi, bởi trong đời thực, tình yêu không phải lúc nào cũng bắt đầu bằng ánh mắt say đắm. Đôi khi nó khởi đầu bằng sự chẳng có gì đặc biệt, nhưng rồi theo thời gian, sự kiên nhẫn và duyên phận đã biến điều bình thường thành điều kỳ diệu. Câu chuyện về lần gặp đầu tiên của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong là một minh chứng cho sự kỳ lạ của số phận. Họ từng không rung động, từng thấy đối phương chẳng có gì đặc biệt, từng chỉ là những người xa lạ trong một căn phòng đông người. Nhưng rồi, chính họ lại nắm tay nhau đi qua những tháng năm sóng gió, cùng nhau trở thành cha mẹ, để lại một dấu ấn khó phai trong lòng công chúng. Khán giả mỗi khi nhớ lại, đều thở dài, tình yêu thật sự không cần khởi đầu hoàn hảo. Quan trọng là, sau cùng, hai người có tìm thấy nhau giữa dòng đời hay không?